Chào thầy, hôm nay em xin đại diện nhóm báo cáo đồ án môn vi điều khiển và hệ thống nhúng. Thì đề tài của nhóm em là thiết kế bộ điều khiển on-off vị trí động cơ sử dụng NUC 140. Thì nhóm em gồm 3 thành viên, là thứ nhất là Đỗ Văn Quang, Hồ Văn Toàn và Nguyễn Ngọc Hiền. Sau đây em xin đi vào phần trình bày của mình. Thì trước hết thì thông qua nội dung báo cáo thì em gồm 5 phần. Phần thứ nhất là giới thiệu, phần thứ hai là cơ sở lý thuyết, phần thứ ba là thiết kế phần cứng, phần thứ tư là thiết kế phần mềm và cuối cùng phần 5 là kết quả. Thì đầu tiên giới thiệu thì chúng ta biết là động cơ DC được sử dụng rộng rãi trong điều khiển các thiết bị máy móc tự động hóa, đặc biệt là điều khiển vị trí động cơ. Thì việc điều khiển vị trí on-off có vị trí động cơ là một trong những ứng dụng có thể như là nhập giá trị vị trí từ bàn phím, hoặc là vi điều khiển sẽ nhận xung liên tục phát ra từ encoder, tính toán vị trí so sánh với vị trí ban đầu để đặt ra quyết định on-off cho động cơ. Phương pháp điều khiển on-off vị trí động cơ là một cơ sở nền tảng để nghiên cứu phát triển các phương pháp điều khiển khác tối ưu hơn. Đó là lý do nhóm chọn đề tài thiết kế bộ điều khiển on-off vị trí động cơ. Thứ hai là phần cơ sở lý thuyết. Cơ sở lý thuyết gồm hai phần là tổng quan về vi điều khiển NUC 140, tổng quan về IO, GPIO của NUC 140. Phần thứ ba là thiết kế phần cứng. Sơ đồ thiết kế thiết kế thì thứ nhất là chúng ta có cái nguồn 12V DC, sau đó sẽ được cấp qua mạch giảm áp XL4015. Mạch giảm áp này có tác dụng là chúng ta hạ điện áp xuống từ 12V còn xuống 9V. Sau đó sẽ được cấp cho mạch điều khiển động cơ DC L298. Ở đây chúng ta có hai nguồn ga là AOA và AOB. Thì AOA và AOB này sẽ được cấp cho động cơ kèm có encoder. Mạch điều khiển động cơ đồng thời cũng kết nối với bo qua hai cổng là in 1 và in 2. Thì bo Nuvoton này được kết nối cấp nguồn thông qua cáp USB của máy tính. Thì từ bo Nuvoton này sẽ kết nối với động cơ encoder thông qua các cổng là GP14 sẽ nối với H1, GP15 sẽ nối với H2, VCC 5V sẽ nối với V, và cổng tiếp đất ground sẽ nối với cổng tiếp đất của động cơ encoder. Bo Nuvoton này sẽ được nối cổng tiếp đất 0V với mạch giảm áp. Chúng ta có mặt phần cứng thực tế gồm có mạch Nuvoton, động cơ kèm encoder, mạch giảm áp và mạch điều khiển động cơ. Sau đây tới phần thiết kế phần mềm. Thứ nhất là công thức tính vị trí, thì dựa trên số xung đọc được trong thời gian lấy mẫu là 10 ms, tương ứng với 0,01 giây, thì chúng ta có vị trí thì nó bằng số xung nhân cho 360 chia cho 252. Sau đây là cái lưu đồ giải thực. Thì nó gồm có encoder động cơ, thì sẽ đi qua thiết bị đọc xung encoder thì thực hiện ngắt với cần cứng. Rồi chúng ta tới tính toán phần mà vị trí hiện tại của động cơ. Thì vị trí được tính theo độ, một vòng thì tương ứng với 30-60 độ, chiều dương là chiều ngược chiều kim đồng hồ. Thì ở đây tới phần so sánh vị trí đặt. Ở đây chúng ta có ba cái khả năng. Thứ nhất là nếu mà lớn hơn vị trí hiện tại thì tương ứng với RPC 12, RPC 13 thì nó sẽ bên đây là nó sẽ off, bên đây nó on. Còn nếu mà nó nhỏ hơn vị trí hiện tại thì RPC 12 on, RPC 13 off. Còn nếu như bằng vị trí hiện tại thì cả hai đều off hết. Thì lúc này nó sẽ so sánh và nó đưa ra một cái tín hiệu để đưa tới driver điều khiển động cơ là L298. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thêm là cái phần thiết kế phần mềm, thực hiện trong hàm main dòng lặp Y màn hình LCD, hiển thị xung đọc được từ encoder, vị trí hiện tại và vị trí đặt. Thứ nhất là đọc từ bàn phím. Phím 1 reset số xung về 0, phím 2 đặt giá trị vị trí tăng cộng 10, phím 3 đặt vị trí giảm trừ 10, phím 5 đặt vị trí tăng cộng 1, phím 6 đặt vị trí giảm trừ 1, phím 4 đặt giá trị vào vị trí điều khiển. Chương trình đọc xung từ encoder, đọc tín hiệu từ encoder từ chân GB14, GB15 xác định chiều quay của động cơ. Chương trình điều khiển trong hệ thống nhúng EOS, tính toán vị trí động cơ từ xung encoder, so sánh vị trí đặt và vị trí hiện tại để quyết định việc điều khiển động cơ chạy hay dừng. Chương trình quét phím để kiểm tra phím nhập, phục vụ cho việc tăng giảm liên tục giá trị đặt vị trí. Thì kết quả cuối cùng là qua quá trình nghiên cứu thì thiết kế bộ điều khiển on-off vị trí động cơ, nhóm có nhận xét như sau: đã hoàn thành mục tiêu đặt ra là điều khiển được on-off vị trí động cơ theo đúng yêu cầu. Ưu điểm dễ thực hiện, phù hợp với các ứng dụng không đòi hỏi độ chính xác cao.
Nhược điểm thì đây nó có dao động lớn, động cơ rung lắc mạnh, khó đạt được trạng thái cân bằng do ảnh hưởng yếu tố cơ khí như bánh răng, hộp số, lực quán tính. Đó cũng là nguyên nhân chính dẫn đến các sai số. Sau đây thì em xin mời thầy xem phần clip demo do nhóm em thực hiện. Ở đây chúng ta thấy là động cơ rung lắc khá mạnh. Đó. Sau đây em thay đổi xung cái vài vị trí. Dạ. Sau đây em xin nhóm xin cảm ơn. Sau đây em kết thúc phần trình bày của em. Cảm ơn thầy đã theo dõi.